Rồi, quay trở lại với cái bo của điều hòa Daikinga R32 như thế này. Thì ở đây thì để tiết kiệm cái thời gian quay video clip thì mình đã kết nối dây điện cũng như là mọi thứ sẵn sàng cho một cái bo mạch như thế này. Và bây giờ mình sẽ chỉ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ độ chế cái bo tạo xung này như thế nào để chúng ta chạy thử cái máy này khi chúng ta không tháo được cái quạt từ về. Thì đối với ga R32 của model này thì cái bo cục nóng người ta sử dụng cái quạt là quạt AC thì các bạn không cần quan tâm đến là gì rồi. Quạt AC thì nó đơn giản rồi cho nên các bạn cũng không cần quan tâm. Nhưng điều chúng ta quan tâm là đến là gì? Là cái quạt ở đây người ta sử dụng là cái quạt từ mà chúng ta lại không có cái quạt từ này cũng như là không tháo nó về được. Vậy thì chúng ta sẽ sử dụng cái bo tạo xung 555 này, chúng ta sẽ kết nối nó vào đây để chạy thử. Thì đầu tiên các bạn hãy kiếm cho mình một cái jack cắm như này. Đây, các bạn kiếm cho mình một cái jack cắm 3 chân như này. Rồi các bạn sẽ cắm vào gì? Các bạn cắm vào cái chân cấp nguồn của nó như này. Rồi các bạn nhớ là chân out nằm đây, VCC này, GND này, chân out. Thì chúng ta sẽ cắm vào. Ở đây thì mình có một cái jack nó có 3 cái màu dây như này, màu đỏ này, màu đen và màu trắng. Vậy thì dây màu đỏ là tương ứng vị trí VCC, tức là chân cấp nguồn, chân 2, dây đen là vị trí gì? Mát, như vậy là đỏ đen là cấp nguồn. Còn dây trắng là chân out, tín hiệu phát xung. Rồi, thì khi chúng ta mua cái bo này về thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là cách nào mà chúng ta sử dụng nó dễ nhất và đơn giản nhất mà bạn nào cũng có thể làm được. Khi mà các bạn mua về thì cái bo này người ta đã chỉnh sẵn rồi. Thì người ta sẽ cài ở cái vị trí đầu tiên. Tức là gì? Cài vị trí đầu tiên là cái tần số xung ra ở dây trắng này. Nó sẽ có cái tần số là từ 1 cho đến 50 Hz. Đấy. Cho nên nếu các bạn không có đồng hồ chỉnh xung đo tần số thì cái chân này là các bạn không biết là nó ra gì. Tối đa nếu các bạn để vị trí kẹp thứ nhất thì nó ra là tối đa là gì? 50 Hz, 50 Hz và tối thiểu là 1 Hz. Thế thì cái mạch cái chân mà tín hiệu gì? Xung hen ở cái quạt này thì nó lại cần từ gì? Từ 70, từ 50, nói chung là từ 70 đến 75. Nó sẽ cần một cái xung từ gì? 70 đến 75 Hz. Như vậy là gì? Nó cần một cái xung lớn hơn cái tần số. Nó cần một cái xung có tần số lớn hơn cái vị trí số 1 của chúng ta. Vị trí số 1 của chúng ta là gì? Chỉ có 50 Hz thôi. Chưa kể là người ta để cái chiếc áp này ở bao nhiêu chúng ta chưa biết. Thì đầu ra này nó có thể gì? Nằm trong khoảng từ 1 đến 50. Như vậy là gì? Nằm ngoài khoảng cần của cái bo mạch này. Thế thì cái bo mạch này thì nó chỉ có gì? Cái chân cắm của cái quạt này thì các bạn để ý thấy là các bạn thấy là gì? Nó chỉ có 3 chân là gì? U, V, V kép và 3 cái chân nhỏ đứng rời như này. Thì thực ra cái chân đấy nó chỉ rất là giống cái jack này các bạn nhé. Nó chỉ là gì? Cái jack to hơn thôi. Còn cái jack này nó là jack bé hơn. Thì nó chỉ có 3 chân là gì? U, V, V kép này. Một chân VCC này, một chân mát này và một chân xung hen. Đó. Tức nó không khác gì cả, chỉ là cái jack to hơn thôi. Rồi, sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ kết nối cái bo này vào đây như nào. Chúng ta sẽ xác định chân ra sao. Đầu tiên mình sẽ chạy thử cho các bạn xem là chúng ta gì? Mua về chúng ta để nguyên như này, chúng ta để nguyên chân số 1 luôn. Chúng ta sẽ chạy thử vào đây và máy chắc chắn sẽ báo lỗi. Đấy, sẽ không chạy được. Tại sao mình lại phải thử như vậy? Thì mình thử cho các bạn xem là nếu chúng ta sai tần số thì máy sẽ không hoạt động được, cho nên chúng ta phải làm nào để thiết lập được nó chạy ok luôn. Rồi. Ở đây thì các bạn để ý này. Ở đây nó có 3 cái chân này. 3 cái chân này thì nó thông ra 3 cái mối thiếc ở đây luôn. Thì các bạn để ý là ở đây nó có 3 cái mối thiếc thì nó sẽ có hai cái mối thiếc này, nó có một con tụ hàn giữa hai cái chân này luôn. Và đây chính là con tụ lọc nguồn cấp. Thì thường là cái chân này là có con tụ lọc này thì sẽ là chân nguồn cấp. Nguồn cấp cho cái gì? Cái khối xung hen nằm trong quạt làm việc. Thì các bạn xác định như sau này. Đây. Đây, mình đo cho các bạn xem. Mình đo cho các bạn xem là cái chân đấy là chân cấp nguồn.
các bạn sẽ đo gì? Một chân với cái điểm GND người ta quy định ở đây. Đó, thì các bạn thấy là gì? Đấy, nó thông với chân này luôn. Thế còn một chân còn lại là gì? Các bạn sẽ thấy nó thông với chân nguồn 5V hoặc là chân 15V. Thì đối với cái bo của Daikin này thì cái chân này là cấp tận gì? 15V các bạn nhé. Thì sau đây mình sẽ cắm điện vào và đo thử cho các bạn xem. Cấp nguồn khá là cao. Con Daikin có cái quạt đời này, cái xung hèn nó làm việc với nguồn 15V. Thế còn cái quạt từ này để cắm ở trên cái bo này thì nó chỉ hoạt động có 5V thôi. Cái bo này thì cái gì? Xung hèn nó chỉ làm việc với 5V thôi. Rồi. Đầu tiên chúng ta sẽ cắm điện vào. Đây. Mình sẽ đo cho các bạn xem. Chúng ta sẽ đo vừa để xác định là cái nguồn cấp là bao nhiêu, cũng như là chúng ta xác định được chân nào chân cấp nguồn của cái nguồn chân GND và chân VCC. Thì đây mình sẽ đo cho các bạn xem là chân nguồn cấp ở đây là gì? 15V. Đấy, các bạn thấy đồng hồ lên 15V chưa? Rồi, sau khi chúng ta đo này, chúng ta biết là chân nguồn cấp là bao nhiêu vôn và đồng thời biết chân nào là chân mát, chân nào là chân nguồn, chân là chân về. Thì cái chân này là cái chân gì? Chân mát. Chân này chân nguồn và chân này là chân tín hiệu xung hen về. Mình sẽ rút điện ra. Và mình sẽ kết nối ba cái chân này vào theo đúng vị trí của nó. Chân dưới cùng là chân mát, chân nguồn. Chúng ta sẽ hàn chân nguồn vào đây, VCC vào đây. Rồi. Chân thứ hai là chân mát. Rồi, chân thứ ba dây trắng là chính là cái xung hen về, chúng ta sẽ hàn vào đúng vị trí xung hen của nó. Rồi, thì sau khi mình đã kết nối vào bo mạch như này thì chúng ta sẽ chạy thử. Lần chạy thử thứ nhất mình sẽ chạy thử cho các bạn là mình không chỉnh gì cả. Bởi vì tại sao? Các bạn không có đồng hồ, các bạn không có đồng hồ đo tần số cũng như là máy oscillo thì các bạn cũng không biết là các bạn chỉnh bao nhiêu cả. Thì mình sẽ hướng dẫn cách dễ nhất để cho các bạn có thể làm được. Đầu tiên các bạn cứ để thử ở cái gì? Cái thang đầu tiên là mình sẽ chạy thử cho các bạn xem là nó sẽ báo lỗi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cắm điện và chúng ta sẽ chạy thử máy. Rồi, khi có nguồn vào thì các bạn thấy là cái đèn này nó sẽ chớp báo sáng. Đã có nguồn, ta sẽ bật máy. Rồi, ta sẽ bật máy lên. Van tiết lưu đâu đâu. Đây, các bạn để ý cái đèn led ở trong cái bo mát lạnh này. Hiện tại thì nó đang sáng. Đó, các bạn thấy chưa? Hiện tại là gì? Hiện tại đèn đang sáng. Chúng ta sẽ chờ xem máy có chạy được không.
Đó, các bạn thấy chưa? Các bạn thấy là gì? Sau một lúc là gì? Máy không chạy được. Nếu chúng ta để ở cái vị trí, nếu chúng ta để ở cái vị trí gì? Jumper cài ở cái chân số 1 đầu tiên của nhà sản xuất như thế này. Vì chân số 1 của chúng ta là gì? Chúng ta để các bạn thấy là đèn chớp luôn này. Đây, mình cho các bạn xem là đèn chớp nhá. Đây. Các bạn thấy đèn đang chớp lỗi. Rồi, mình sẽ check lỗi cho các bạn xem là nó sẽ báo lỗi quạt dàn lạnh, lỗi A6. Rồi. Đây. Cái ni lông các bạn. Đấy, các bạn thấy là gì? Kêu pip ở gì? A6. Mà A6 là lỗi của quạt dàn lạnh. Rồi, sau đây mình lại tắt máy đi. Thế thì theo như mình vừa chia sẻ thì các bạn để vị trí chân số 1 này thì cái tần số gì? Tần số đầu ra. Nếu chúng ta để ở cái vị trí thiết lập cái jumper ở vị trí số 1 thì cái tần số đầu ra của chúng ta chỉ được là gì? Từ 1 đến 50 Hz. Như vậy là gì? Là sai ngoài tần số cần của cái bo mạch này. Cái bo mạch này thì nó cần cái tần số là gì? Từ 70 đúng rồi, từ 70 đến 75 Hz. Thế thì mình sẽ chỉ cho các bạn là chúng ta làm thế nào để chạy được mà không cần phải điều chỉnh gì. Thì các bạn bạn nào cũng có thể làm được, chúng ta không cần có đồ. Thì các bạn sẽ nhấc cái chân cài này ở vị trí số 1 này sang cái vị trí số 2 cho mình, tức là các bạn sẽ cài vào vị trí số 2 như thế này. Đây, mình cài luôn cho các bạn xem. Và chúng ta sẽ cài cái này sang vị trí số 2. Rồi, chúng ta cài sang vị trí số 2 thì tần số chân dây trắng của chúng ta này nó sẽ gì? Nằm từ 50 đến 50 Hz đến 1 kHz. Và sẽ chúng ta không cần tinh chỉnh hai cái ốc này, hai cái chiết áp này. Thì cái tần số ở dây trắng này nó sẽ là gì? Nhỏ nhất là từ 50 Hz và lớn nhất là gì? 1 kHz. Và chúng ta sẽ thử máy cho các bạn xem là nó sẽ chạy ok. Rồi, mình sẽ tiếp tục cắm điện vào. Và mình lại bật máy lên. Các bạn thấy này, cái đèn led này nó hiển hiện theo cái tần số. Nếu mà các bạn để chân số 1 tần số chậm thì nó nháy, chân thứ 2 tần số vừa thì nó sáng, và chân thứ 3 thì nó sẽ nháy nhanh hơn. Các bạn cứ mua thử về các bạn dùng thử các bạn sẽ biết. Rồi, các bạn để van tiết lưu rồi bắt đầu mở ra rồi thì mở ra hết cỡ. Và nếu như là gì theo thông lường của Daikin thì ban đầu nó sẽ mở cái van tiết lưu ra hết cỡ, rồi chuẩn bị cho block chạy thì nó sẽ đóng nhỏ lại, và mỗi một lần chuẩn bị tăng tốc thì nó sẽ khép nhỏ lại một lần một chút nữa. Tức là càng tăng tốc thì cái van tiết lưu nó lại càng siết nhỏ lại. Đấy, các bạn cứ sửa chữa nhiều các bạn sẽ để ý được cái quá trình hoạt động của nó. Nếu như máy không chạy được nó sẽ báo lỗi giống như lúc nãy. Quên mình không nói. Ở đây ba cái chân UVV kép ấy, bạn nào mà muốn xem là cái quạt nó chạy hay không ấy thì các bạn chế một cái mạch như này. Các bạn chế một cái mạch, hôm trước mình hướng dẫn các bạn chế, thì các bạn mắc một cái mạch có ba cái bóng led như này, và mỗi một cái bóng led các bạn mắc một điện trở từ 100k trở lên, thì ba cái chân đấy là tương đương với chân UVV kép. Thì các bạn sẽ kẹp ba cái chân UV kép này vào vị trí UVV kép ở đây, thì khi mà mạch điện điều khiển cho quạt chạy thì bạn sẽ thấy ba cái bóng đèn led đấy nó sáng lên. Đó, bạn nào mà hôm trước chúng ta chưa biết cái này thì chúng ta chế một cái mạch nhỏ nhỏ như này
Cái mạch này có thể thử được nhiều việc khác các bạn nhé. Các bạn cứ chế đến một chiếc. Đấy, quạt gió nóng chạy này, van tiết lưu gì, van tiết lưu bắt đầu siết vào, bạn thấy chưa? Đấy, vậy là block phải chạy. Rồi, chạy luôn. Các bạn thấy máy đã chạy ok chưa? Lúc máy bắt đầu chạy này. Rồi, máy nén đã chạy. Chúng ta sẽ chờ một lúc cho máy tăng tua cho nó vui. Mình sẽ rút bỏ cái bóng đèn này đi cho nó đỡ chói các bạn nhé. Cái quạt gió nóng coi như đã chạy nhá. Quạt AC thì chúng ta cũng chả quan tâm nó ghê gớm lắm. Rồi. Chúng ta sẽ đợi một chút để xem là máy nó tăng tua nhá. Rồi mình sẽ check lỗi cho các bạn xem là nó có lỗi gì không. Để cho các bạn thấy là gì, máy chạy ok. Các bạn thấy không? Chúng ta không cần điều chỉnh gì, chúng ta chỉ cần gì? Cài cái gì? Cài cái vị trí jumper này từ vị trí số 1 sang vị trí số 2 là chúng ta đã sử dụng được rồi mà không cần điều chỉnh gì. Như vậy là rất là thuận tiện cho một số bạn chúng ta không có cái đồng hồ oscillo cũng như là những cái đồng hồ mà đo được tần số. Chúng ta phải điều chỉnh nó phức tạp. Đấy, mình sẽ cố gắng hướng dẫn cho các bạn là đơn giản nhất, ai cũng có thể làm được. Các bạn chỉ việc cài cái jumper này sang vị trí số 2 như mình hướng dẫn. Đấy, các bạn thấy là gì? Cái van tiết lưu này nó vừa siết vào, như vậy là lốc đang tăng tốc. Đấy, tiếng máy to hơn. Các bạn nghe tiếng máy chạy to lên chưa? Các bạn cứ để ý là gì? Đối với Daikin ấy, cũng như là cái máy khác cũng vậy. Mỗi một lần gì block chuẩn bị tăng tốc thì nó sẽ khép nhỏ cái van tiết lưu lại một tí. Rồi, mình sẽ check lỗi cho các bạn xem là nó có lỗi gì không. Kêu 00 các bạn nhé. Mình sẽ check một vòng cho các bạn xem này. Xem là các bạn thấy là nó có gặp lỗi gì không. Đấy, các bạn thấy lỗi gì? Cái mã A6 nó không hề báo lỗi đúng không? Đó, mình check một vòng cho các bạn xem là gì. Máy không hề có lỗi gì, đang chạy ok và không hề có lỗi gì. Như vậy là gì? Các bạn có thể sử dụng cái bo này để thay thế cho cái quạt từ mà chúng ta không cần phải gì tháo quạt từ về để có thể thử máy được. Rồi, như vậy là máy đã chạy ok rồi các bạn nhé. Thì mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Thì cảm ơn tất cả các bạn dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Và xin chúc tất cả các bạn thành công. Và nếu các bạn thấy video chia sẻ của mình hay và hữu ích thì hãy like để ủng hộ mình, like video để ủng hộ mình. Cũng như là bạn nào mà chưa phải là thành viên thì hãy bấm nút đăng ký kênh để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của Điện lạnh Mai Chi. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.